Bluetooth mode. AUX mode. Turner mode. Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully.
tế các xã thị trấn. Được 274 cháu, nâng lên tổng số 3.000. Rất vui. Dạ, con rất vui với tinh thần của chú Bảy đã tham gia với chương trình buổi trưa ngày hôm nay ạ. Rồi con chào chú, chúc chú luôn là vui khỏe. Và kính thưa quý vị, với ca khúc này người ở nơi nào, người ta thầm